Hoàn thành nạp helium 3, lõi động cơ cấp sao. Đã sẵn sàng. Mọi công tác chuẩn bị đã hoàn thành. Mời tổng công trình kỹ sư Bùi Cương ra lệnh cuối cùng. Xác minh thành công, cho phép khởi động. Khởi động. Thành công rồi. Chúng ta thành công rồi. Lõi động cơ helium 3, lần khởi động thứ 734. Thành công. Chỉ cần vài lõi động cơ helium 3 được tập trung xây dựng ở một mặt của trái đất. Lực đẩy được cung cấp sẽ đủ để đẩy trái đất thoát khỏi lực hấp dẫn của mặt trời và có thể tránh được vụ nổ tia sáng heli của mặt trời. Kế hoạch trái đất lang thang cuối cùng cũng có thể thực hiện được. Lỗi hệ thống. Kỹ sư trưởng Bùi, vụ nổ tia sáng heli của mặt trời đã đến sớm. Cậu nói gì cơ? Một khi mặt trời bùng nổ tia sáng heli, tất cả sinh vật trên trái đất sẽ không còn khả năng sống sót. Vụ nổ đáng lẽ phải là 50 năm sau. Sao lại có thể đến sớm được? Tin khẩn cấp, vụ nổ tia sáng heli của mặt trời bất ngờ xảy ra sớm hơn 50 năm. Trước đó, kế hoạch trái đất lang thang do đại hạ xây dựng không còn khả năng thực hiện. Phía Mễ, sau khi biết trước về việc vụ nổ tia sáng heli của mặt trời đến sớm, lại giấu giếm không báo cáo. Ngay từ đầu, họ đã chuẩn bị chỉ lo bảo toàn bản thân, hoàn toàn không có ý định thực hiện kế hoạch trái đất lang thang. Khu vực Mễ, đồ đại ác ôn. Chẳng lẽ mọi chuyện đều không còn cách nào sao? Chẳng lẽ thật sự phải kết thúc rồi sao? Cái gì? Mình đã trọng sinh rồi. Thức ăn nhanh. Thuốc lá và rượu. Cách vụ nổ tia sáng heli của mặt trời còn 100 năm. Nếu đã cho mình một cơ hội, kiếp này mình nhất định phải cứu trái đất. Kiếp này tôi đã từ bỏ quảng trường trong khu vực dưới lòng đất, cơ hội được bảo lưu để học tiến sĩ, trực tiếp mang theo bản vẽ, gia nhập nhà máy sản xuất lõi động cơ helium 3. Dòng dã 1 năm, lõi động cơ helium 3 cuối cùng cũng sắp hoàn thành rồi. Ngày 21 tháng 7 năm 2124, Đại hội Liên minh Tương lai đang diễn ra. Đề xuất về vụ nổ tia sáng heli của các khu vực đang ứng phó với mặt trời đã có kết quả sơ bộ. Đáng tiếc, kế hoạch phục hy của Đại hạ không có trong danh sách ứng cử. Được biết, kế hoạch con tàu Noah của khu vực Mễ với số phiếu cao nhất trở thành một trong những kế hoạch có triển vọng nhất được chọn. 1 giờ sau, kế hoạch cuối cùng sẽ được chọn và được thực hiện trên toàn cầu. Cái gì mà con tàu Noah chứ? Chẳng phải chỉ là chế tạo một con tàu vũ trụ khổng lồ sao? Toàn nhân loại sẽ đi tàu vũ trụ rời khỏi trái đất. Trái đất là quê hương của chúng ta mà. Tại sao chúng ta phải rời bỏ quê hương chứ? Bọn họ dựa vào đâu mà không ủng hộ kế hoạch phục hy của Đại hạ chứ? Chắc chắn là do khu vực Mễ giở trò. Bọn họ thích kéo bè kéo cánh nhất. Bọn họ chắc chắn đã bỏ phiếu phản đối kế hoạch của Đại hạ. Khu vực Mễ người ta là đại ca mà, làm gì còn phải nhìn sắc mặt người khác nữa. Phản đối kế hoạch con tàu Noah. Chúng sinh bình đẳng, trả lại quyền được sống cho tôi. Chúng sinh bình đẳng. Bây giờ chỉ cần vận chuyển lõi động cơ helium 3 đến Đại hội Liên minh Tương lai thì mọi thứ vẫn còn cơ hội sống lại một đời. Lần này tôi nhất định phải cứu trái đất, cứu tất cả mọi người. Phiền mọi người nhanh lên một chút, chúng ta không còn nhiều thời gian nữa. Đại hội Liên minh Tương lai.
Tổng thư ký của Đại hội Liên minh Tương lai. Kính thưa các vị đại biểu, hôm nay chúng ta phải chọn ra Trương Tấn Trung, đại diện của Đại Hạ, kế hoạch cứu trái đất. Phác Kim Tú, đại diện khu vực Kim Chi. Nếu không, An Mễ Nhĩ, đại diện khu vực Ấn Độ, loài người sẽ gặp nguy hiểm lớn. Từ Mễ Cao, đại diện vùng Tư. Thằng Mỗ, đại diện khu vực nhiệt đới. Lợi Tâm, đại diện khu vực trại. Tùng Hạ Mạt Tử, đại diện khu vực thấp. Đặc Phổ Tôn, đại diện khu vực Mễ. Khốn kiếp. Kế hoạch phục hy của Đại Hạ là cái thứ gì vậy? Bọn họ lại dám vọng tưởng xây dựng một thế giới khác dưới lòng đất, cứu tất cả mọi người. Đây hoàn toàn là mơ mộng hão huyền. Rõ ràng là các người thông đồng với nhau, giở trò sau lưng. Kế hoạch phục hy của Đại Hạ chúng tôi mới bị loại khỏi danh sách ứng cử. Chúc mừng ngài Đặc Phổ Tôn, lần này kế hoạch con tàu Noah của ngài nhất định sẽ được chọn. Đại diện Tùng Hạ Mạt Tử nói lời này hơi sớm rồi. Trước khi Tổng thư ký công bố kết quả, không ai có thể chắc chắn ai được chọn. Ngài Đặc Phổ Tôn, ngài thật sự quá khiêm tốn rồi. Khu vực Mễ là thế giới hiện nay với trình độ phát triển khoa học công nghệ cao nhất. Cũng chỉ có kế hoạch của các ngài mới có thể dẫn dắt chúng ta sống sót. Chúng tôi chỉ là đến làm cho có lệ thôi. Nếu kế hoạch của ông Đặc Phổ Tôn được chọn, chắc là có thể tiếp tục giành được giải Nobel kỳ tiếp theo rồi. Những thứ đó tôi không quan tâm. Chủ yếu là vì để cứu rỗi nhân loại. Đúng vậy, đây mới là phong thái của cường quốc. Sau nhiều vòng sàng lọc và nghiên cứu kỹ lưỡng của Liên minh Tương lai, bây giờ xin công bố kế hoạch cứu trái đất. Khu vực được chọn là... Khoan đã. Kế hoạch con tàu Noah chỉ là một trò lừa bịp. Họ tuyên bố với bên ngoài rằng xây dựng tàu vũ trụ đưa toàn bộ nhân loại rời khỏi trái đất để tránh vụ nổ tia sáng heli của mặt trời. Nhưng thực tế, họ sẽ chỉ đưa những người giàu có rời khỏi trái đất. Chỉ có kế hoạch trái đất lang thang mới có thể cứu rỗi toàn bộ nhân loại. Tôi đề nghị thực hiện kế hoạch trái đất lang thang. Kế hoạch trái đất lang thang. Trái đất lang thang. Khốn kiếp. Anh sẽ không muốn dùng một loại động lực nào đó để trái đất thoát khỏi lực hấp dẫn của mặt trời, theo hướng ngược lại, thoát khỏi phạm vi vụ nổ tia sáng heli của mặt trời, mang theo cả trái đất, lang thang trong vũ trụ chứ? Cho dù kế hoạch của anh có thể thực hiện, nhưng trên trái đất không có đủ năng lượng dự trữ. Anh lấy gì làm nguồn năng lượng động lực đây? Nguồn năng lượng động lực. Không biết các vị có nghe nói về Helium 3 chưa? Cái gì? Helium 3? Nếu những gì anh nói là thật, vậy chúng tôi sẽ không cần phải từ bỏ bất kỳ ai. Kế hoạch này hoàn toàn không thể thực hiện được. Đúng vậy. Lượng dự trữ Helium 3 toàn cầu chỉ có 500 kg. Hơn nữa, loại khí này cực kỳ khó chiết xuất. Ngay từ 20 năm trước, ngài Đặc Phổ Tôn đã liên kết với các nhà khoa học hàng đầu phương Tây để cùng nghiên cứu, nhưng cho đến bây giờ vẫn không có kết quả. Ngay cả ngài Đặc Phổ Tôn còn không nghiên cứu ra được, thì Đại Hạ các người dựa vào đâu mà nghiên cứu ra được? Theo tôi thấy, bản kế hoạch trái đất lang thang này chính là giả mạo. Bùi Cương, cậu có chắc bản kế hoạch của mình có thể thực hiện được không? Tôi chắc chắn. Lõi động cơ tôi đã nghiên cứu ra rồi, đang trên đường vận chuyển đến đây. Tốt. Khốn kiếp. Làm sao anh có thể chế tạo ra được loại lõi động cơ đó chứ? Anh không phải là ăn cắp từ khu vực Mễ đó chứ? Tôi không tin. Đại Hạ các người lại có trình độ khoa học kỹ thuật cao như vậy. Thưa Tổng thư ký, tôi đề nghị hủy bỏ cuộc bỏ phiếu. Một tên hề không đáng để chúng ta bỏ phiếu. Tôi đồng ý hủy bỏ cuộc bỏ phiếu. Anh Bùi, mặc dù thực lực của anh không ra sao cả, nhưng tôi rất ngưỡng mộ cái ý tưởng không thực tế của anh.
Anh là viện sĩ của viện khoa học đại hạ sao? Tôi không phải là viện sĩ gì cả. Tôi chỉ là một công nhân của đại hạ thôi. Chúng ta lại vì một công nhân nhỏ bé vặn ốc vít mà đã lãng phí nhiều thời gian như vậy. Đại hạ các người lại để loại người này vào gây rối sao? Tổng thư ký, tôi đề nghị nhanh chóng kết thúc cuộc thảo luận vô nghĩa này. Đại diện đại hạ, nếu các ông không có bằng chứng thực chất có thể chứng minh kế hoạch của các ông có thể thực hiện được, xin hãy dừng ngay lập tức những phát biểu không cần thiết của các ông. Nếu không, tôi sẽ đuổi các ông ra khỏi hội trường. Tổng thư ký, tôi có bằng chứng có thể chứng minh lõi động cơ helium 3 và tính khả thi của kế hoạch trái đất lang thang. Nhưng trước đó, các ông hãy xem thử cái này trước. Tôi còn tưởng anh thật sự có bằng chứng gì đó muốn cho chúng tôi xem chứ. Hóa ra chỉ là một cái hộp rách nát như vậy. Không lẽ anh muốn nói lõi động cơ helium 3 chính là cái hộp rách nát này sao? Tôi muốn lên án đại hạ. Họ lại dung túng loại người này vào gây rối. Chỉ một cái hộp nhỏ như vậy có thể chứa được lõi động cơ helium 3 sao? Tôi thấy là anh ta đang đùa giỡn tất cả các nhà khoa học hàng đầu thế giới. Anh Bùi, anh thừa nhận đi. Cái hộp trong tay anh tuyệt đối không phải là lõi động cơ helium 3. Đại hạ các anh tuyệt đối không có trình độ công nghệ cao như vậy. Các anh đứng ở đây chỉ là một trò đùa thôi. Cái này quả thật không phải là lõi động cơ, nhưng lại là tiền đề để chế tạo lõi động cơ helium 3. Không có nó thì không thể chế tạo lõi động cơ helium 3 được. Không lẽ anh muốn nói anh đã chế tạo ra quặng titan sắt và thực hiện việc chiết xuất helium 3 trong nhà kính sao? Chắc hẳn quý vị đều rõ, điểm khó trong việc nghiên cứu và phát triển lõi động cơ helium 3 không nằm ở lõi động cơ, mà nằm ở helium 3, việc chiết xuất ở nhiệt độ phòng. Helium 3 ngoài việc tồn tại trong lõi trái đất, còn tồn tại trong bão mặt trời. Việc chiết xuất helium 3 trong môi trường nhiệt độ phòng, độ khó của nó không kém gì việc tìm kim trong đáy biển, tìm kiếm một hạt bụi đã rơi xuống. Khốn kiếp! Chỉ dựa vào một kẻ vặt ốc như anh có thể biết được nguyên lý chiết xuất helium 3 sao? Dựa vào công nghệ hiện tại hoàn toàn không thể thực hiện được. Chưa nói đến việc phải tạo ra quặng titan sắt cần thiết. Chúng tôi và đội ngũ của ngài Đặc Phổ Tôn đã nghiên cứu hơn 10 năm. Hai khu vực đã đầu tư hơn 100 tỷ vốn. Chúng tôi còn sở hữu đội ngũ khoa học hàng đầu thế giới mà vẫn chưa nghiên cứu ra một người vặn ốc của đại hạ như anh. Dựa vào đâu mà nói anh làm được? Quặng titan sắt đã sớm bị giới vật lý học cho rằng là thứ không thể tạo ra được. Sớm kết thúc hành vi làm trò hề của anh đi. Rất tiếc phải nói cho các vị biết, loại kỹ thuật này đã bị chúng tôi phá giải rồi, và đã có thể tùy ý chiết xuất quặng titan sắt. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể nào. Tiểu Y, em thấy không? Anh cuối cùng cũng thành công chiết xuất được quặng titan sắt rồi. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể nào. Helium 3 là một loại khí không màu không mùi. Khối quặng sắt này của anh rõ ràng có mùi gì sắt. Đây căn bản không phải là quặng titan sắt. Helium 3 quả thật là khí không màu không mùi. Nhưng anh có từng nghĩ tới trong môi trường nhiệt độ cao phản ứng với sắt, sau đó trung hòa với oxy, sẽ có mùi gì sắt nồng nặc chưa? Ngài Đặc Phổ Tôn, ngài quên rồi sao? Trước đây, lần thành công nhất mà chúng ta đã làm chính là lần có mùi gì sắt. Cái gì cơ? Cái gì? Màu sắc và chất liệu này không ngờ đều đúng. Không thể nào, thật sự là quặng titan sắt sao? Không ngờ anh ta thật sự đã làm được chiết xuất helium 3 trong môi trường nhiệt độ phòng. Không thể nào. Đại hạ tuyệt đối không thể nào có được công nghệ chiết xuất helium 3. Huống hồ chi, anh chỉ là một công nhân vặn ốc trong nhà máy. Chiết xuất helium 3 hoàn toàn là chuyện không thể. Ngài Đặc Phổ Tôn, dù ông tin hay không tin, đây đều là sự thật bày ra trước mắt ông. Tôi thấy các anh tốt nhất đừng vui mừng quá sớm. Thứ này có phải là
Quặng sắt tổng hợp được chiết xuất từ helium 3 hay không, bây giờ vẫn chưa thể xác định. Không chừng là đại hạ các anh làm giả, hòng khiến kế hoạch của các anh được chọn. Chắc chắn là giả. Đại hạ làm sao có thể có công nghệ vượt qua chúng ta chứ? Đại hạ lại dám làm giả ở Đại hội Liên minh tương lai. Đây rõ ràng là sỉ nhục chúng ta, sỉ nhục thành quả nghiên cứu của các nhà khoa học toàn cầu mà. Nếu các ông không tin, cứ việc mang đi kiểm tra. Nếu như không phải quặng sắt tổng hợp từ helium 3, tôi lập tức rời khỏi Đại hội Liên minh tương lai. Vậy nếu anh đã nghiên cứu ra lõi động cơ helium 3, vậy chúng tôi cần thấy bằng chứng. Nếu không thể cung cấp thiết bị để chứng minh, thì điều đó có nghĩa là mọi thứ anh nói bây giờ đều là nói bậy. Anh vừa mới nói là lõi động cơ helium 3 đã nghiên cứu ra rồi sao? Vậy lõi động cơ helium 3 ở đâu? Mau lấy ra cho chúng tôi xem đi. Lõi động cơ đã trên đường đến rồi, sẽ sớm đến thôi. Tôi thấy căn bản không có đâu. Nhất định phải kịp. Sao cái xe này lại hỏng nữa rồi? Nếu đại hạ căn bản không thể cung cấp được lõi động cơ helium 3, vậy rốt cuộc chúng ta còn ở đây đợi gì nữa? Tổng thư ký, mau kết thúc cuộc họp đi. Dừng cái trò đùa vô nghĩa này lại đi. Chỉ có kế hoạch con tàu Noah của ngài Đặc Phổ Tôn mới là kế hoạch khả thi duy nhất. Tổng thư ký, xin anh cho tôi thêm chút thời gian. Tôi tuyệt đối không đùa đâu. Tôi đảm bảo sẽ lập tức cho mọi người thấy lõi động cơ helium 3. Anh lấy gì đảm bảo? Chỉ dựa vào một cục đá vỡ sao? Chẳng lẽ quặng titan sắt vẫn chưa thể giải thích vấn đề sao? Công nghệ chiết xuất helium 3 khó đột phá nhất, chúng tôi đã có được rồi. Nghiên cứu lõi động cơ helium 3 chỉ là vấn đề thời gian mà thôi. Xin lỗi, ông Trương. Anh ta vừa nói đã chế tạo ra lõi động cơ helium 3 rồi, nhưng bây giờ anh ta không thể đưa ra lõi động cơ helium 3 trước mặt chúng tôi. Nếu anh ta có thể đưa ra, chúng tôi sẽ đồng ý với kế hoạch của đại hạ các người tham gia vào hàng ngũ bỏ phiếu. Nhưng vấn đề bây giờ là anh ta hoàn toàn không thể đưa ra lõi động cơ helium 3. Thưa Tổng thư ký, xin hãy cho chúng tôi, cho đại hạ thêm chút thời gian. Thưa Tổng thư ký, ông tốt nhất nên suy nghĩ kỹ trước khi nói. Đây là Đại hội Liên minh tương lai, không phải nơi các anh chơi trò gia đình. Nếu cứ tiếp tục chờ đợi, anh ta vẫn không thể đưa ra lõi động cơ helium 3, vậy thì công nghệ của kế hoạch con tàu Noah sẽ không còn được cung cấp cho tất cả mọi người trên toàn cầu sử dụng nữa. Nếu chúng ta muốn sống sót thì phải vững vàng đứng trên hành tinh này. Trở ngại của sự sinh tồn chưa bao giờ là sự yếu kém, mà là sự kiêu ngạo của nhân loại. Lòng dũng cảm có thể vượt qua thời đại. Chỉ cần chúng ta đoàn kết, nhất định có thể duy trì ngọn lửa văn minh nhân loại. Ông đang tẩy não chúng tôi sao? Làm đa cấp hả? Được thôi, nếu đại hạ nói chúng ta kiêu ngạo thì chúng ta sẽ cho họ một cơ hội. Tuy nhiên, nếu trong vòng 1 phút chúng tôi không thấy lõi động cơ helium 3, thì đại hạ các người phải giao nộp 70% tài sản của toàn khu vực cho ông Đặc Phổ Tôn để bồi thường. Đồng thời, tất cả những người tham dự của đại hạ các người cần phải quỳ gối trước công chúng, xin lỗi ngài Đặc Phổ Tôn. Báo cáo, lõi động cơ helium 3 đã được đưa đến an toàn. Các vị, kỷ nguyên lõi động cơ helium 3 đã đến rồi. Đây chính là lõi động cơ helium 3. Cái này, con thấy không? Đó là lõi động cơ mà bố đã chế tạo ra, có thể cứu rỗi toàn nhân loại. Sau này khi con lớn lên, sẽ không cần phải sống ở thành phố ngầm này nữa. Ngẩng đầu lên là có thể nhìn thấy trời xanh mây trắng rồi.
Đây là thành quả sau khi trải qua nỗ lực của nhiều thế hệ người Đại Hạ mới nghiên cứu và phát triển ra được lõi động cơ helium 3. Kiếp trước, vì vụ nổ helium 3 xảy ra sớm nên không thể cứu được tất cả mọi người. May mắn thay, kiếp này mình đã đi trước 50 năm để lõi động cơ helium 3 ra đời. Thời gian 50 năm đủ để mình triển khai lại kế hoạch trái đất lang thang. Lần này, mình nhất định có thể dùng lõi động cơ helium 3 cứu rỗi toàn nhân loại. Tuyệt vời quá, có lõi động cơ helium 3 này rồi. Kế hoạch của Đại Hạ chúng ta cuối cùng cũng có cơ hội được chọn rồi. Không thể nào. Lõi động cơ helium 3 của các người nhất định là giả. Đúng vậy. Chúng tôi đã liên kết sức mạnh khoa học hàng đầu của toàn bộ phương Tây, nghiên cứu và phát triển ra thế hệ lõi động cơ helium 3 đầu tiên mà còn chưa thành công chỉ dựa vào một kẻ vặt ốc như anh. Làm sao có thể chế tạo ra được? Tôi tuyệt đối sẽ không cho phép một kế hoạch giả mạo được đưa vào danh sách bỏ phiếu, trừ khi anh khởi động ngay tại chỗ để chúng tôi kiểm chứng. Đặc Phổ Tôn, ông vừa nãy cứ khăng khăng nói rằng chỉ cần chúng tôi mang lõi động cơ helium 3 đến hiện trường, ông sẽ đồng ý kế hoạch của Đại Hạ chúng tôi tham gia vào danh sách bỏ phiếu. Bây giờ, ông định nuốt lời trước mặt tất cả cư dân thành phố ngầm sao? Này, ông Trương, ngài Đặc Phổ Tôn đâu có ký kết hợp đồng gì với Đại Hạ các người đâu. Làm sao có thể nói là nuốt lời được chứ? Tóm lại, Đại Hạ các người phải khởi động lõi động cơ helium 3 ngay lập tức. Nếu không, chứng tỏ các người đang làm giả. Lập tức cút khỏi liên minh. Lõi động cơ helium 3, mục đích nghiên cứu ban đầu là để đẩy trái đất đi mà tồn tại. Cái lõi động cơ nhỏ xíu như của anh, đừng nói là đẩy trái đất, e rằng ngay cả một chiếc du thuyền cũng không đẩy nổi. Ai cũng biết lõi động cơ helium 3, phương thức đầu ra là phản hồi thuận. Tỷ lệ hao hụt năng lượng của nó gần như bằng không. Bây giờ tôi không chỉ nghi ngờ lõi động cơ helium 3 này của anh không thể phản hồi thuận, mà còn không thể khởi động thành công. Anh ta chắc chắn không dám khởi động. Họ cố tình đến để gây rối. Đúng vậy, mục đích là cố tình bôi nhọ kế hoạch con tàu Noah của khu vực Mễ, để nhân cơ hội nâng cao hình ảnh của Đại Hạ họ. Người Đại Hạ đều giả dối. Đây căn bản là một âm mưu. Đây là thành quả chúng tôi đạt được sau hàng trăm lần thử nghiệm. Tất cả những gì các vị vừa nói, nó đều có thể thực hiện được. Nếu anh đã nói đều có thể thực hiện được, vậy sao không khởi động nó để kiểm chứng một chút, xem thử có đúng như lời anh nói không? Đại diện Đại Hạ, xin các vị hãy kiểm chứng tính khả thi của lõi động cơ helium 3. Nếu không, kế hoạch trái đất lang thang của các vị sẽ không được đưa vào danh sách bỏ phiếu, không thể phổ biến toàn cầu. Tổng thư ký, lõi động cơ helium 3, năng lượng khổng lồ bùng phát ra, không phải thứ mà các vị có thể tưởng tượng được. Anh chắc chắn nhất định phải kiểm chứng ngay trong hội trường chứ. Hắn ta không thật sự nghĩ rằng thứ này có thể khởi động được chứ. Người trẻ có chí tiến thủ là điều tốt, nhưng cậu không nên lừa dối trước mặt mọi người. Đại Hạ có một từ gọi là làm trò mua vui, vừa đúng để miêu tả cậu bây giờ đấy. Khu vực Mễ các vị không có tư cách, chỉ trò giáo huấn đối với Đại Hạ. Nếu các vị muốn tôi kiểm chứng, được thôi. Vậy thì đừng trách tôi đã không nhắc nhở các vị hậu quả của việc khởi động lõi động cơ helium 3 thực sự rất đáng sợ đấy. Lõi động cơ helium 3 trong khi bùng nổ năng lượng mạnh mẽ cũng cần đủ điện năng để duy trì hoạt động của nó. Một khi đã khởi động nó, lượng điện năng mà nó tiêu thụ không phải thứ mà các vị có thể tưởng tượng được. Tôi còn tưởng là hậu quả gì ghê gớm. Cái lõi động cơ của anh còn chưa lớn bằng cái bàn thì có thể tiêu thụ bao nhiêu điện chứ? Hiện tại trên thế giới, lõi động cơ hạt nhân lớn nhất, lượng điện tiêu thụ chỉ có 30 triệu kW điện. Lượng điện mà anh nói đó còn không đủ cho lõi động cơ helium 3 khởi động 1 giây nữa đấy. Thật không dám tin, trình độ của người Đại Hạ lại thấp kém đến vậy. Lượng điện 30 triệu kW đủ để duy trì năng lượng của một thị trấn trong 1 tháng đấy. Mà anh lại nói không thể duy trì nổi 1 giây sao? Lõi động cơ helium 3 phải được kết hợp với các thiết bị phụ trợ mới khởi động được. Nhưng thời gian 1 năm quá gấp rút. Tôi chỉ kịp chế tạo phần chính của lõi động cơ. Không có phụ kiện thì không thể kiểm soát chính xác năng lượng mà nó bùng nổ. Tôi cũng chỉ có thể ước tính sơ bộ mức tiêu thụ của nó, nhưng vài chục triệu kW điện mà cô đã nói tuyệt đối không đủ. Vậy anh nói xem, rốt cuộc cần bao nhiêu điện
ít nhất phải hút cạn điện năng của một khu vực rộng lớn. Nhưng một khi thành phố ngầm mất điện, lượng oxy dự trữ sẽ cạn kiệt với tốc độ ánh sáng. Trong trạng thái thiếu oxy này, không biết sẽ có bao nhiêu người sẽ thiệt mạng vì điều đó. Một thứ rách nát nhỏ bé như vậy lại cần tiêu thụ điện năng của một khu vực rộng lớn sao? Bùi Cương, các người đến đây để lừa đảo phải không? Cầm một thứ giả mạo đến để lừa chúng tôi. Ngay cả vụ nổ bom hạt nhân, năng lượng tạo ra cũng không đủ để đạt đến lượng điện tiêu thụ của một khu vực rộng lớn. Bùi Cương, tôi thấy thứ này của anh chỉ là một sản phẩm dở dang, hoàn toàn không dám khởi động. Chẳng phải chỉ là hút cạn điện năng của một khu vực rộng lớn sao? Có gì to tát đâu, nhiều nhất cũng chỉ có vài người mất mạng. Bây giờ tôi ra lệnh cho cậu lập tức khởi động lõi động cơ helium 3. Nếu các vị ở khu vực Mễ cảm thấy không có gì to tát cả, không có thiết bị phụ trợ, cũng có thể khởi động lõi động cơ, vậy thì tôi sẽ dùng điện của cả một khu vực lớn thuộc khu Mễ các vị để khởi động. Một lõi động cơ giả làm sao có thể để điện của cả một vùng lớn bị tê liệt chứ? Anh có giỏi thì khởi động thử xem. Đây là do đồng minh tốt của ông đã nói đấy nhé. Vậy thì tôi sẽ làm theo ý các vị, sẽ dùng điện năng của khu vực Mễ để khởi động. Cái gì? Bây giờ chỉ cần tôi nhấn xuống, lõi động cơ helium 3 sẽ được khởi động. Đến lúc đó, khu vực Mễ sẽ phải đối mặt với tình trạng mất điện toàn khu vực, thậm chí có thể xảy ra thương vong về người. Tôi cần nói chuyện lại với đại diện khu vực Mễ để xác nhận lại một lần nữa. Muốn nhấn thì nhấn nhanh đi, có giỏi thì nhấn đi chứ. Tôi không tin cái động cơ giả của anh thật sự có thể khởi động được. Theo tôi thấy anh chính là không dám nhấn, sợ rằng nhấn xuống thật sự không khởi động được, làm lộ ra việc đại hạ làm giả. Tôi muốn mời các vị có mặt ở đây làm chứng cho tôi. Nếu tôi khởi động thành công lõi động cơ helium 3 thì hãy đưa kế hoạch trái đất lang thang vào danh sách bỏ phiếu. Không phải chứ? Sao cậu ta diễn giống thế? Thứ đó không phải là thật chứ? 3, 2, 1, khoan đã. Ngày tận thế sắp đến rồi, chúng ta không còn thời gian để lãng phí nữa. Tôi đề nghị lập tức thực hiện kế hoạch con tàu Noah. Lõi động cơ giả mà đại hạ mang đến cần được tiêu hủy. Xin hãy lập tức tiêu hủy. Dừng tay. Các vị ở khu vực Mễ hết lần này đến lần khác lật lọng, bây giờ còn muốn đập nát lõi động cơ của chúng tôi. Các vị thật sự nghĩ đại hạ chúng tôi dễ bắt nạt lắm sao? Một thứ đồ giả mạo có tư cách gì mà xuất hiện ở Đại hội Liên minh tương lai chứ? Đây không phải là nơi để đại hạ các người diễn trò đâu. Đập nát nó cho tôi. Đừng hòng đến gần lõi động cơ dù chỉ một bước. Đến nước này rồi mà vẫn còn diễn trò. Bây giờ thừa nhận động cơ này là giả, vẫn còn có thể giữ lại cho đại hạ các người chút tôn nghiêm cuối cùng. Không được. Cho dù bây giờ họ công khai thừa nhận thứ này là giả, cũng phải trả giá cho hành vi lừa dối toàn nhân loại của ngày hôm nay. Tôi đề nghị ngay lập tức loại đại hạ ra khỏi kế hoạch cứu trái đất vĩnh viễn, đồng thời phái đoàn đại hạ phải quỳ gối xin lỗi toàn bộ cư dân thành phố ngầm. Thưa ngài Đặc Phổ Tôn, ngài thấy đề nghị của tôi thế nào? Đại diện Pháp, đề nghị của anh vẫn còn quá nhân từ đấy. Tôi đề nghị trục xuất đại hạ ra khỏi Liên minh tương lai vĩnh viễn. Không, tôi đồng ý. Trừng phạt nghiêm khắc đại hạ, trục xuất khỏi liên minh. Trừng phạt nghiêm khắc đại hạ, trục xuất khỏi liên minh. Trừng phạt nghiêm khắc đại hạ, trục xuất khỏi liên minh. Trừng phạt nghiêm khắc đại hạ, trục xuất khỏi liên minh. Trừng phạt nghiêm khắc đại hạ, trục xuất khỏi liên minh. Trừng phạt nghiêm khắc đại hạ, trục xuất khỏi liên minh. Dừng tay lại. Tiền lão, sao ngài lại đến đây? Đặc Phổ Tôn, không ngờ đã qua bao nhiêu năm rồi mà ông vẫn còn thù địch với đại hạ của tôi, vẫn còn nóng lòng muốn chèn ép đại hạ của tôi như vậy. Chẳng lẽ ông sợ rằng khu vực Mễ sẽ không giữ được địa vị trên thế giới sao? Nực cười. Khu vực Mễ được mệnh danh là bá chủ toàn cầu, lại sợ đại hạ của ông sao? Ông nghĩ bản thân mình thật sự là một bậc thầy vật lý sao? Ai mà chẳng biết, khi đó ông ta nghiên cứu ở khu vực Mễ cũng chỉ có quyền xem các tài liệu công khai mà thôi.
Vậy thì khỏi cần nói nữa. Chắc chắn là ông đã đánh cắp, bí mật nghiên cứu lõi động cơ helium 3 của khu vực Mễ nên mới chế tạo ra cái thứ rác rưởi này của các người. Chính là dựa theo bản vẽ của khu vực Mễ mà làm ra. Đại hạ hùng mạnh của tôi còn lâu mới cần dùng đến việc đánh cắp để đạt được vị trí dẫn đầu khoa học. Đến nước này rồi mà ông vẫn dám lừa người. Nếu các người thật sự lợi hại như vậy, có thể chế tạo ra lõi động cơ helium 3, vậy sao lúc trước các người còn phải sang khu Mễ du học nâng cao? Tiền Hưng Quốc căn bản không phải là bậc thầy vật lý gì cả. Ông ta chỉ là một tên trộm. Chính ông ta đã đánh cắp thành quả nghiên cứu. Lẽ ra thuộc về tôi, thuộc về khu vực Mễ. Một lũ nói bậy. Thành tựu đổi mới của đại hạ chúng tôi không phải dựa vào trộm cắp, là 1,4 tỷ người dân đại hạ dựa vào trí tuệ và mồ hôi mà đấu tranh giành được. Dân tộc đại hạ chúng tôi sau gần 100 năm nỗ lực, giờ đây có thể đứng vững ở liên minh, khiến các khu vực phương Tây phải kiêng dè. Khoa học kỹ thuật của chúng tôi, dân tộc đại hạ đã hoàn toàn đứng dậy rồi. Đại hạ nhất định sẽ đứng trên đỉnh thế giới. E rằng đại hạ các người sẽ không có tương lai đâu. Lại dám đặt hy vọng vào cái tên thợ vặn ốc vít chỉ biết làm giả này. Đúng vậy. Đừng diễn nữa, mau chóng quỳ xuống xin lỗi toàn thể nhân dân thế giới đi. Tôi tin Bùi Cường, lõi động cơ helium 3 nhất định là thật. Sắp có thể khởi động kiểm chứng rồi. Tiền lão, chúng ta vẫn chưa có thiết bị phụ trợ, không thể tùy tiện khởi động. Chẳng phải chỉ là thiết bị phụ trợ thôi sao? Tôi có. Sao có thể chứ? Các người đều là những kẻ không có khí phách, vô dụng. Chào các bạn. Hỡi các binh sĩ đại hạ ở thành phố ngầm, có ai trong số các bạn dám đi không? Nếu có thì hãy vào hội trường đi. Xem đi, hãy xem đi. Đại hạ các người cả ngày tự cho mình là vì đại nghĩa dân tộc. Nói gì mà khi một vùng gặp nạn, thất phu hữu trách. Sao bây giờ lại trốn hết rồi, không dám đến vậy? Không một ai dám đáp lời. Từ hàng trăm năm trước, đại hạ các người đã là khu vực phụ thuộc của khu vực Kim Chi chúng tôi. Bất kể là trước đây hay bây giờ, 10 mấy người đại hạ các người cũng không thể chống lại một chiến binh của khu vực Kim Chi chúng tôi. Bởi vì đại hạ các người đều là một lũ phế vật tham sống, hèn nhát. Người đại hạ không phải vì hèn nhát, mà là sợ sự hy sinh của họ không đáng giá. Tôi có thể thề ở đây rằng lõi động cơ helium 3 nhất định có thể được khởi động. Nếu không ai muốn đi, vậy thì tôi sẽ đi một mình. Người đại hạ chúng tôi trước đại nghĩa chưa bao giờ sợ hy sinh, mà là sợ có kẻ tiểu nhân gây họa sau lưng. Khi quốc nạn cận kề, thất phu hữu trách. Huống hồ đây là việc liên quan đến sinh tử của tất cả mọi người trên toàn cầu. Nếu nhất định phải có một người hy sinh, vậy tôi nguyện ý trở thành người tự nguyện hy sinh này. Ước nguyện duy nhất trong đời tôi là chế tạo ra lõi động cơ helium 3, dẫn dắt nhân loại sống sót. Bây giờ chỉ còn thiếu bước cuối cùng. Hy sinh vì chính nghĩa là việc của hôm nay, để hoa tự do nở rộ khắp nhân gian. Tin rằng rất nhanh thôi, chúng ta lại ngẩng đầu lên, sẽ có thể nhìn thấy bầu trời xanh mây trắng, hoa tươi treo đầy cành. Hậu duệ của chúng ta sẽ có thể tự do chạy nhảy trên lục địa. Không được, một mình cậu làm sao có thể hoàn thành nhiệm vụ? Nếu xảy ra chuyện ngoài ý muốn thì sao? Tôi đi cùng cậu. Thật lợi hại, vẫn còn diễn vai anh hùng đơn độc sao? Người đại hạ các người quả nhiên đều là những kẻ hèn nhát có diễn xuất. Siêu phàm. Ai nói người đại hạ là kẻ hèn nhát? Tôi đi. Còn có tôi. Còn có tôi nữa. Còn có tôi. Còn có tôi. Còn có tôi. Còn tôi nữa. Chúng tôi cảm ơn các bạn. Đại hạ sẽ không quên các bạn đâu. Cư dân thành phố ngầm đại hạ
Từ bây giờ, hãy mở thiết bị trữ oxy và nguồn điện dự phòng. Mặc dù Tiền lão đã gửi cho tôi thiết bị hỗ trợ, nhưng không thể hoàn toàn tương thích. Sau khi lõi helium 3 khởi động, sẽ xảy ra mất điện toàn quốc khoảng 2 phút. Trái đất là của chúng ta, giao cho đám nhóc con các cậu. Tôi không yên tâm. Tiền lão, những người ông cần tôi đã đưa đến đầy đủ rồi. Tình nguyện viên phá băng trên 50 tuổi của đại hạ tập hợp. Đại tuyết thiết kỵ của đại hạ, sư đoàn 38, Vương Kiến Quân có mặt. Đại hạ Thương Lang, đội trưởng đội đặc nhiệm Triệu Phong có mặt. Đại hạ Giao Long, thiếu úy lữ đoàn tác chiến 27 Tần Hoài Ngọc có mặt. Lý Quân có mặt. Trương Long có mặt. Khải Văn có mặt. Tứ Hải có mặt. Lý Vân Phi có mặt. Báo cáo thủ trưởng, đội hỗ trợ phá băng tổng cộng 20 người, tất cả đã tập hợp xong. Hành động lần này đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Xin chỉ thị. Xuất phát. Tiền lão, phía trước chính là cánh cửa phòng thí nghiệm. Tôi chỉ có thể đi cùng ông đến đây thôi. Kiến Quân, ông yên tâm. Cho dù tôi chỉ còn lại một mình, tôi cũng sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Tôi tuyệt đối sẽ không để các người hy sinh vô ích đâu. Bây giờ chỉ còn lại một lão già thôi. Người đại hạ các người thật sự ngu ngốc quá. Rõ ràng biết lõi động cơ là giả mà vẫn còn cử người đi bỏ mạng. Xem ra đại hạ các người đúng là đông người nên không sợ mất mạng mà. Các người từ bỏ đi. Lão già đó căn bản không có khả năng hoàn thành nhiệm vụ. Đại hạ các người sẽ không còn cơ hội nào nữa. Tổng thư ký, mau đưa đại hạ ra khỏi liên minh đi. Đại hạ của họ đã không còn khả năng hoàn thành nhiệm vụ rồi. Theo thỏa thuận, đại diện đại hạ phải công khai xin lỗi ngài Đặc Phổ Tôn và khu vực Mễ, và chuyển giao toàn bộ tài sản của đại hạ cho khu vực Mễ. Từ nay về sau, đại hạ sẽ trở thành khu vực phụ thuộc của khu vực Mễ. Người của chúng tôi nhất định sẽ hoàn thành nhiệm vụ, bất kể hư thực, không ngại hy sinh. Chỉ dựa vào lão già yếu ớt này thôi sao? Tôi khuyên anh vẫn nên từ bỏ hy vọng đi. Ông ấy còn sống khác gì với việc mất mạng đâu. Mau quỳ xuống, xin lỗi ngài Đặc Phổ Tôn đi. Tất cả các người mau quỳ xuống. Tổng thư ký, mọi thứ hiện có đã chứng minh tất cả những gì đại hạ đã làm hôm nay đều là một trò lừa bịp. Tôi yêu cầu liên minh tương lai lập tức trừng phạt nghiêm khắc đại hạ. Tín hiệu gián đoạn. Đại diện đại hạ, tất cả tín hiệu đều bị gián đoạn rồi. Người của các người đã hy sinh hết rồi. Hãy chấp nhận kết quả thất bại này đi. Không, thưa tổng thư ký, chúng tôi vẫn còn cơ hội cuối cùng. Xin hãy cho đại hạ một chút thời gian. Đại hạ các người, ngoài việc hết lần này đến lần khác đùa dẫn tất cả cư dân thành phố ngầm ra, còn có thể làm gì nữa chứ? Đừng nói nhảm nữa, mau quỳ xuống, xin lỗi ngài Đặc Phổ Tôn đi. Quỳ xuống xin lỗi. Quỳ xuống xin lỗi đi. Quỳ xuống xin lỗi. Xin lỗi. Đây là đội tình nguyện phá băng. Gọi tổng đài chỉ huy. Tiền lão, là tôi, Tiền lão. Tôi là Bùi Cương. Hiện trường bây giờ thế nào? Hình ảnh bên tôi đã bị gián đoạn rồi. Báo cáo tổng đài chỉ huy. Tôi đã đến phòng thí nghiệm mặt đất rồi.
Tình nguyện viên phá băng đáng lẽ phải có mặt 21 người, thực tế có mặt 1 người. Xin đài chỉ huy đưa ra chỉ thị tiếp theo. Được. Tổng đài chỉ huy đại hạ ra lệnh cho ông khởi động thiết bị phụ trợ của lõi động cơ Helium 3. Tiền Hưng Quốc tuân lệnh. Lão bằng hữu, chúng ta lại gặp nhau rồi. Không ngờ cái thân già này của tôi vẫn còn đất dụng võ. Mày nhất định phải khởi động lên đó. Lỗi động cơ Helium 3 đã sẵn sàng. Thưa các vị có mặt tại đây. Thưa cư dân thành phố ngầm. Hôm nay chúng ta sẽ chứng kiến một khoảnh khắc lịch sử. Những người đã cống hiến, thậm chí đã hy sinh vì nó, sẽ luôn được lịch sử ghi nhớ. Vào khoảnh khắc này hôm nay, toàn thể nhân loại sẽ bước vào một kỷ nguyên hoàn toàn mới của cách mạng công nghiệp lần thứ 7. Hãy để chúng ta cùng nhau chứng kiến của cách mạng công nghiệp lần thứ 7. 5 4 3 2 1. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể là thật. Đây chắc chắn là lõi động cơ giả do họ tạo ra. Đây chắc chắn là cột đèn màu xanh họ mang đến từ đâu đó. Đúng vậy, chắc chắn là cột đèn. Khoan đã. Hệ thống âm thanh đâu? Động tĩnh vừa rồi chắc chắn là hiệu ứng âm thanh họ đã ghi âm sẵn. Tại hiện trường chắc chắn có hệ thống âm thanh họ đã giấu sẵn. Điều này tuyệt đối không thể. Bùi Cương, những hạt màu xanh này là gì? Đó là hiệu ứng Cherenkov. Hiện tượng Cherenkov, đây là một hiện tượng vật lý. Khi lò phản ứng khởi động, sẽ có một loại bức xạ năng lượng cao. Nó bức xạ với tốc độ hơn 10 triệu tỷ lần mỗi giây. Phát ra bức xạ, nó có thể dễ dàng xuyên qua các electron trong không khí. Những electron này trong quá trình nhảy vọt, năng lượng của chúng sẽ phát ra dưới dạng photon. Ngược lại với hiện tượng dịch chuyển quang phổ, những electron này phổ của chúng nằm trong vùng ánh sáng xanh. Vì vậy, những gì các bạn thấy là các photon màu xanh. Nếu những phản ứng này là thật, chẳng lẽ lõi động cơ Helium 3 cũng là thật sao? Thưa Tổng Thư ký, ngài đã bị họ lừa rồi. Tất cả những điều này đều là giả. Không, đây căn bản không phải là tia bức xạ do lò phản ứng phát ra. Đây là giả. Đây chắc chắn là một màn trình diễn ảo thuật. Trước khi khởi động lõi động cơ Helium 3, ông nói chúng tôi là giả. Bây giờ đã khởi động rồi, ông vẫn nói chúng tôi là giả sao? Thưa đại diện khu vực Mễ, tôi xin ông hãy phát biểu thận trọng. Các ông đã thua rồi. Nực cười. Ngài Đặc Phổ Tôn làm sao có thể thua được chứ? Ông chi bằng hãy hỏi anh ta trước. Tại sao sau khi khởi động lại không tạo ra dao động năng lượng? Cần biết rằng ngay cả lõi động cơ năng lượng hạt nhân thông thường nhất khi khởi động cũng sẽ tạo ra dao động năng lượng dữ dội. Còn của các người, tại sao lại không có? Vừa nãy làm ầm ĩ cả buổi, nói là sẽ mất điện. Nhưng bây giờ đã mất điện chưa? Miệng thì nói là vì
sự an toàn của toàn bộ cư dân thành phố ngầm. Còn nói gì mà thiết bị phụ trợ không tương thích, phải mất điện 2 phút. Tôi thấy các người vì cố tình kéo dài thời gian mà viện cớ. Đừng vội vàng chứ. Chỉ còn chưa đầy 1 phút nữa là sẽ mất điện. Xin tất cả cư dân Đại Hạ mở ngay bình oxy, chuẩn bị cắt điện. Dự kiến sau 50 giây nữa sẽ xảy ra mất điện trên diện rộng. Xin chú ý, Đại Hạ đã mất điện hoàn toàn. Chú ý, Đại Hạ đã hoàn toàn mất điện. Cuối cùng cũng có thể vả mặt những khu vực ích kỷ cố ý bôi nhọ chúng ta rồi. Sự thành công của việc khởi động lõi Helium 3 có phải có nghĩa là chúng ta thật sự có thể bước vào cách mạng công nghiệp lần thứ 7 và thật sự có thể thực hiện du hành vũ trụ rồi sao? Khám phá vũ trụ là giấc mơ đã tồn tại hàng nghìn năm của Đại Hạ. Vạn vật bay lên trời, hàng Nga bay lên cung trăng đều là những tưởng tượng lãng mạn của dân tộc Đại Hạ chúng ta về vũ trụ. Không ngờ hôm nay lại thật sự trở thành hiện thực. Tốt quá rồi. Cuối cùng cũng đã thành công rồi. Điều này không thể nào. Sao có thể thành công được chứ? Đây chắc chắn là do bọn chúng liên kết lại giở trò. Dù các người không chịu tin thì cũng không có cách nào khác. Sự thật mất điện đã bày ra trước mắt rồi. Đại Hạ chúng tôi thật sự đã chế tạo ra được thứ mà các người không thể chế tạo được, lõi động cơ Helium 3. Cho dù mất điện là thật thì sao chứ? Điều đó cũng không thể chứng minh lõi động cơ Helium 3 của các người là thật. Đúng vậy. Việc khởi động lõi động cơ Helium 3 nhất định sẽ tạo ra sóng xung kích mạnh mẽ, mà vừa rồi lại không có chút phản ứng nào cả. Đúng vậy. Hơn nữa, lực đẩy do động cơ Helium 3 tạo ra sẽ làm quỹ đạo quay quanh mặt trời của trái đất bị lệch. Vừa rồi các người có cảm nhận được không? Lõi động cơ này chắc chắn là giả. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Đã lệch rồi. Thật sự đã lệch rồi. Đây chắc chắn là do lõi động cơ Helium 3 khởi động gây ra. Như vậy, tính khả thi của kế hoạch trái đất lang thang đã được kiểm chứng. Mọi người sẽ không cần phải từ bỏ trái đất để chạy trốn vào vũ trụ nữa. Rung chấn nhỏ như vậy mà các người cũng dám nói là khiến trái đất lệch quỹ đạo sao? Chắc chắn là các người đã liên kết lại làm giả. Tôi chỉ tin vào tin tức từ trung tâm kiểm tra vũ trụ thôi. Trước khi nhận được tin tức, tôi sẽ không tin bất cứ điều gì các người nói. Khiến trái đất lệch quỹ đạo, làm gì có chuyện đơn giản như vậy. Các người có biết cần lực đẩy lớn đến mức nào mới có thể khiến trái đất lệch quỹ đạo không? Ngay cả khi tất cả các thiết bị động lực trên toàn cầu cộng lại cũng không dám nói là có thể khiến trái đất lệch quỹ đạo. Vậy mà các người lại dám công khai làm giả. Cô có bằng chứng gì để chứng minh chúng tôi làm giả chứ? Nếu cô không tin, tự cô hãy đến trung tâm kiểm tra mà tra cứu đi. Tin tức từ trung tâm kiểm tra vũ trụ đã chuyển đến. Trái đất vừa rồi đã xảy ra lệch quỹ đạo 3mm. Nhắc lại, trái đất vừa rồi đã xảy ra lệch quỹ đạo 3mm. Điều này tuyệt đối không thể nào. Vừa rồi chính là cái lõi động cơ nhỏ bé này đã khiến trái đất lệch khỏi quỹ đạo tự quay của nó 3mm. Đáng tiếc là chỉ có một lõi động cơ. Nếu không, lực đẩy tạo ra chắc chắn không chỉ là 3mm. Nhưng điều này đã đủ để chứng minh tính khả thi của kế hoạch trái đất lang thang. Thưa Tổng Thư ký, giờ đây chúng tôi có thể đưa vào danh sách bỏ phiếu rồi chứ? Kế hoạch trái đất lang thang tôi không đồng ý. Vừa rồi ông rõ ràng đã đồng ý rồi mà. Chỉ cần chúng tôi có thể xác minh việc khởi động lõi động cơ Helium 3 thì kế hoạch trái đất lang thang sẽ được đưa vào danh sách bỏ phiếu. Ông đây là muốn nuốt lời trước mặt tất cả cư dân trong khu vực sao? Đúng vậy. Dữ liệu lệch quỹ đạo là thật. Lõi động cơ Helium 3 cũng là thật. Nhưng mà tất cả dữ liệu mà các người đã xây dựng lõi động cơ Helium 3 đều là đánh cắp từ khu vực mễ của chúng tôi. Vì vậy, lõi động cơ Helium 3 này nên thuộc về khu vực mễ. Đúng vậy. Từ mấy chục năm trước, chúng tôi đã liên kết với khu vực mễ để bắt đầu nghiên cứu và phát triển lõi động cơ Helium 3 rồi. Dữ liệu chế tạo của các người đều là đánh cắp từ chúng tôi. Cô ngậm máu phun người. Các người có bằng chứng gì để nói rằng dữ liệu của chúng tôi là ăn cắp lõi động cơ Helium 3? Rõ ràng là dưới sự dẫn dắt, nghiên cứu của Bùi Cương, đã từ không đến có, từ số 0 đến số 1. Bằng chứng. Lời nói của khu vực mễ chính là chân lý. Cần gì bằng chứng nữa chứ? Một lũ cướp. Chẳng lẽ các người muốn trước mặt tất cả cư dân thành phố ngầm cướp đoạt đồ của Đại Hạ chúng tôi sao? Cái gì mà phát sóng trực tiếp toàn khu vực, chẳng phải đều là giả sao? Sao buổi phát sóng trực tiếp đột nhiên bị ngắt rồi?
Các người muốn ngắt kết nối trực tiếp, công khai cướp đoạt lõi động cơ helium 3 của chúng tôi. Tôi cảnh cáo các người, chuyện ở đây không ai được phép tiết lộ ra ngoài. Các người có tư cách và quyền gì mà làm như vậy? Tổng thư ký vẫn còn ở đây mà. Tổng thư ký, cậu xem hắn có dám nói một lời nào không? Vô liêm sỉ, khu vực Mễ các người lúc nào vô liêm sỉ như vậy? Vì lợi ích của bản thân mà không mang đến sự an nguy của các khu vực khác. Các người kiếm tiền bất chính còn ít sao? Bây giờ trái đất sắp bị hủy diệt rồi, các người còn vì lợi ích của bản thân mà không mang đến sự an nguy của người khác sao? Bảo hắn cầm miệng lại cho tôi. Bùi Cương, đại hạ có một câu tục ngữ cổ gọi là người thức thời là kẻ tuấn kiệt. Ngài Đặc Phổ Tôn kính trọng anh là một nhân tài, lại dựa vào chính mình nghiên cứu phát triển ra lõi động cơ helium 3. Tôi có thể cho anh cơ hội lựa chọn cuối cùng. Anh yên tâm, bây giờ phát sóng trực tiếp toàn khu vực đã bị đóng rồi, không ai biết được quyết định anh đưa ra đâu. Đồ xấu xa này, tôi phải đưa bộ mặt thật của khu vực Mễ các người công khai cho mọi người biết. Bùi Cương, anh chỉ cần giao ra lõi động cơ helium 3 và tất cả tài liệu nghiên cứu phát triển. Tôi có thể cầu xin ngài Đặc Phổ Tôn cho anh một tấm thẻ xanh khu vực Mễ. Sau này anh chính là người tinh hoa của khu vực Mễ. Hơn nữa, ngài Đặc Phổ Tôn có thể theo ý tưởng của anh tiếp tục thúc đẩy kế hoạch trái đất lang thang. Như vậy còn có thể cứu rỗi toàn nhân loại. Cơ hội này rất khó có được. Tôi khuyên anh hãy cân nhắc kỹ lưỡng. Không cần cân nhắc nữa. Những kẻ rác rưởi như các người nếu biết giữ chữ tín đã không hại mọi người, bị diệt vong bởi vụ nổ tia sáng heli, càng không đóng phi thuyền mà tự mình bỏ trốn trước. Các người chính là một lũ người xấu ích kỷ, đã lừa dối tất cả cư dân bấy lâu nay. Tôi vĩnh viễn sẽ không tin các người. Các người sẽ vì lợi ích của bản thân mà không màng đến sự sống của người khác. Dù tôi có mất mạng cũng sẽ không giao tài liệu helium 3 cho các người. Cậu tốt nhất nên xem xong cái này rồi hãy trả lời tôi. Bố, Tiểu Y, các người đã làm gì họ? Này, rốt cuộc các người là ai, lại dám bắt cóc chúng tôi ở đây? Các người sẽ không bị phát hiện sao? Bố, Bùi Cương, tôi khuyên anh nên suy nghĩ kỹ càng. Đứa con này của anh vừa mới chào đời. Chắc hẳn anh cũng không muốn con mình vừa sinh ra đã không được gặp cha, bị mất mạng ngay lập tức chứ. Bùi Cương, tuyệt đối đừng thỏa hiệp với bọn chúng. Đừng bận tâm đến mẹ con em. Chỉ cần có thể bảo toàn nhân loại, bảo toàn đại hạ, em và con có hy sinh cũng có thể yên lòng. Thằng nhóc, đừng tưởng tôi không dám kết liễu bọn chúng. Chỉ cần tôi nhúc nhích một ngón tay, anh sẽ vĩnh viễn không bao giờ gặp lại người thân của mình nữa. Con trai, hãy làm điều con cho là đúng. Dù bố có hy sinh cũng sẽ ủng hộ con. Bố, Tiểu Y, có chuyện gì thì cứ nhắm vào tôi. Anh hãy thả bọn họ ra. Này, muốn cứu người thân của anh chỉ có một cách. Đem lõi động cơ helium 3 và tất cả tài liệu đều giao nộp cho ngài Đặc Phổ Tôn. Bùi Cương, anh không cần thiết phải vì những người ngoài này mà từ bỏ người thân của mình chứ. Dù sao thì những người đó có ra sao cũng đâu liên quan gì đến anh đâu. Anh hãy nghĩ cho đứa con vừa mới chào đời đó của anh đi. Anh cứ yên tâm, tất cả quyết định của anh ở đây sẽ không ai biết đâu. Anh chỉ cần gật đầu là được rồi. Xem ra anh vẫn chưa hiểu người đại hạ chúng tôi rồi. Nếu hôm nay tôi sống sót một cách hèn nhát, sau này tôi phải đối mặt thế nào với người thân của mình đây? Ngay cả bọn họ cũng vui vẻ chấp nhận hy sinh. Vậy thì tôi còn sợ gì nữa chứ? Cho dù anh không sợ mất mạng, chẳng lẽ anh không muốn gặp đứa con vừa mới chào đời của mình? Chẳng lẽ anh muốn nó vừa sinh ra đã mất mạng rồi sao? Là một người cha, tôi có lỗi với nó. Vì đại hạ, vì toàn nhân loại, tôi phải làm như vậy. Không phải tất cả mọi người đều tham sống hèn nhát giống như những kẻ thấp kém các người đâu. Theo cổ ngữ của đại hạ các người mà nói,
Cậu đây là không uống rượu mời, lại muốn uống rượu phạt. Nếu cậu không sợ mất mạng, vậy tôi sẽ thành toàn cho cậu. Chỉ cần cậu mất mạng, tất cả mọi thứ đều là của khu vực Mễ chúng tôi. Bùi Cương, cậu mau chạy đi. Chỉ cần có cậu, đại hạ sẽ có hy vọng. Tất cả dừng tay cho tôi. Ngay từ trước khi tôi vận chuyển lõi động cơ đến đây, tôi đã đặt một quả bom bên trong lõi động cơ rồi. Chỉ cần tôi nhấn xuống, tất cả những người có mặt ở đây hôm nay đều sẽ mất mạng. Tôi thà rằng hủy hoại lõi động cơ Helium 3 cũng sẽ không giao nó vào tay các người. Anh còn dám uy hiếp chúng tôi? Thằng nhóc, nếu anh cho nổ tung nơi này, kế hoạch trái đất lang thang của đại hạ anh sẽ vĩnh viễn không thể thực hiện được. Cho dù tôi không thể dẫn dắt đại hạ tiến tới một tương lai tốt đẹp hơn, cho dù tôi không thể đóng góp cho đại hạ, cũng sẽ không trở thành đối thủ của đại hạ. Vừa hay còn có thể mang theo lũ sâu bọ các người cùng đi gặp Diêm Vương. Mau chóng bắt lấy hắn, giật lấy điều khiển từ xa đưa cho tôi. Đặc Phổ Tôn, ông vậy mà lại dám công khai đánh người ở đại hội liên minh. Các người còn có biết liêm sỉ, còn nói đạo nghĩa nữa hay không? Chuyện mà ngài Đặc Phổ Tôn muốn làm, ai dám phản kháng? Phong thái của đại khu là phải có thực lực. Đạo nghĩa, đó là thứ được đánh ra bằng nắm đấm. Nếu không, muốn tôi cả ngày nói đầy lời đạo nghĩa giống như đại hạ các người sao? Sao hả? Các người dám đối đầu với khu vực Mễ sao? Ai nói tôi không dám? Bảo bọn họ xuống hết đi, bằng không bây giờ tôi sẽ thích nổ bom. Hôm nay không ai được nghĩ đến việc sống sót rời đi. Có chuyện gì cũng có thể thương lượng. Vừa rồi chỉ là một chút đùa giỡn thôi, chúng ta cứ coi như không có chuyện gì xảy ra. Thế nào? Được thôi, nếu đã có thể thương lượng, vậy thì hãy bật tất cả các buổi phát sóng trực tiếp trong toàn khu vực lên. Còn nữa, bảo toàn bộ người bắt cóc người nhà của tôi rút lui hết đi, không thành vấn đề. Bây giờ tôi sẽ bảo bọn họ rút hết. Mở phát sóng trực tiếp toàn thành phố ngầm, đưa kế hoạch trái đất lang thang vào danh sách bỏ phiếu. Bắt đầu bỏ phiếu lại. Chẳng phải là muốn bỏ phiếu trực tiếp toàn thành phố ngầm sao? Chuyện nhỏ. Tổng thư ký, trở về vị trí chủ trì cuộc họp bỏ phiếu của anh đi. Cho dù chủ trì cuộc họp bỏ phiếu thì sao chứ? Chỉ cần chúng tôi không đồng ý, kế hoạch trái đất lang thang của anh vẫn sẽ không được chọn. Này, sáng rồi. Sáng rồi kìa. Phát sóng trực tiếp toàn thành phố ngầm đã kết nối thành công. Sau đây bắt đầu bỏ phiếu trực tiếp toàn thành phố ngầm. Bọn họ thật sự cho rằng cho bọn họ thêm một cơ hội nữa, kế hoạch của bọn họ có thể được chọn sao? Cũng không nhìn xem liên minh tương lai hiện tại là ai đang nắm quyền kiểm soát. Cho dù cho bọn họ 100 cơ hội, kế hoạch của bọn họ cũng không thể được chọn. Cho dù đại hạ bọn họ đã chế tạo ra lõi động cơ Helium 3 thì sao chứ? Khu vực Mễ mới là đại ca. Lõi động cơ Helium 3 của đại hạ bọn họ sớm muộn gì cũng là của khu vực Mễ. Trật tự. Xét thấy lõi động cơ Helium 3 mà đại diện đại hạ đã mang đến đã xác minh được tính khả thi của kế hoạch trái đất lang thang. Bây giờ đối với kế hoạch trái đất lang thang có thể đưa vào danh sách bỏ phiếu hay không? Bắt đầu bỏ phiếu. Đại diện đại hạ không thể tự bỏ phiếu cho mình. Bây giờ xin mời 4 vị đại diện của khu vực còn lại bỏ phiếu. Điều này không công bằng. Nếu đã là kế hoạch cứu rỗi toàn bộ thành phố ngầm, vậy thì toàn bộ dân cư thành phố ngầm đều nên có quyền quyết định. Những cư dân sống trên trái đất này đều không nên bị bỏ rơi, để đảm bảo họ không còn bị các vị gây áp lực. Thưa ngài tổng thư ký, tôi đề nghị thực hiện bỏ phiếu ẩn danh. Các người cảm thấy nên làm theo đề nghị của anh ta một lần nữa không? Tôi khuyên các người vẫn nên từ bỏ sự giãy giụa đi, dù làm bao nhiêu lần cũng vậy thôi. Các người không thể đấu lại chúng tôi đâu. Đúng vậy, chỉ cần chúng tôi không đồng ý, ai dám đồng ý đề nghị của họ chứ? Tôi thấy đại diện đại hạ nói có lý. Tất cả chúng ta đều phải có quyền bỏ phiếu. Anh cảm thấy thì có tác dụng gì chứ? Chỉ dựa vào cái nơi khỉ ho có gáy của các người sao? Nếu không phải ngài Đặc Phổ Tôn rộng lòng từ bi giúp các người thực hiện kế hoạch tàu Noah, tất cả cư dân ở khu vực của các người đừng mong được sống sót. Những khu vực như các người làm gì có tư cách được nói chứ? Các người chẳng qua chỉ là đồ rác rưởi sống trên mảnh đất cằn cỗi mà thôi. Mấy trăm năm trước, những người này đều là người hầu
hoàn toàn không có tư cách nói chuyện ở đây. Cút xuống cho tôi. Hành tinh này không chỉ là nơi các vị sinh sống, mà còn là nơi chúng tôi cư trú và sinh hoạt. Chúng tôi lẽ ra phải được hưởng những quyền lợi như các vị. Tất cả câm miệng cho tôi. Chẳng lẽ các người muốn phản công sao? Chúng tôi đều tán thành theo lời đại diện đại hạ nói, tiến hành bỏ phiếu toàn bộ cư dân thành phố ngầm. Được, được lắm. Nếu các người đã muốn bỏ phiếu ẩn danh như vậy thì cứ bỏ phiếu đi. Nhưng tôi phải nói trước, nếu lần này kế hoạch của đại hạ lại không được chọn thì đại hạ phải trở thành khu vực phụ thuộc của khu vực tôi. Từ nay về sau, tên khu vực đại hạ này phải bị xóa sổ khỏi trái đất. Sau này cũng sẽ không còn ai nói tiếng đại hạ nữa. Tất cả người đại hạ đều phải nói ngôn ngữ của khu vực thấp tôi. Đại hạ chúng tôi làm sao có thể trở thành khu vực phụ thuộc của khu vực thấp được? Hành động vô liêm sỉ như vậy chúng tôi tuyệt đối không đồng ý. Huống hồ các người còn muốn tiêu diệt ngôn ngữ của chúng tôi. Các người đây là muốn xóa sổ dân tộc đại hạ ra khỏi trái đất sao? Ông đoán đúng rồi đấy. Chúng tôi chính là muốn dân tộc đại hạ các người biến mất hoàn toàn khỏi trái đất. Hơn nữa tôi phải đính chính một chút, các người không phải là khu vực phụ thuộc, mà là tỉnh phụ thuộc. Cảm ơn ngài Đặc Phổ Tôn đã tặng cho chúng tôi 10 triệu km vuông đất. Như vậy, cư dân khu vực của chúng tôi sẽ có những ngôi nhà lớn hơn để ở. Các người còn chưa đủ tư cách phân chia đất đai của đại hạ đâu. Đất đai của đại hạ là thuộc về mỗi cư dân của đại hạ. Sao hả? Các người còn muốn giống lần trước bị chúng tôi đánh bỏ chạy sao? Đừng đùa nữa. Thất bại của chúng tôi vào thế kỷ 20 thì có liên quan gì đến các người? Nếu không phải khu vực Mễ ra tay, bây giờ các người đã là những người giúp việc mà chúng tôi nuôi trong nhà rồi. Tôi thấy các người cũng đừng vùng vẫy nữa. Dù sao các người cũng nhất định sẽ thất bại. Không bằng bây giờ quy phục chúng tôi, làm tỉnh phụ thuộc của chúng tôi đi. Sao hả? Cảm thấy xấu hổ khi quy phục chúng tôi sao? Dù gì sau này các người cũng không cần nói tiếng đại hạ nữa. Tôi dạy các người cách nói đầu hàng bằng tiếng thấp. Nào, học theo tôi. Đầu hàng. Các người kiêu ngạo như vậy sao? Bây giờ cư dân thành phố ngầm đều đã thấy được bộ mặt xấu xí của các người thông qua phát sóng trực tiếp rồi. Các người không sợ bị toàn bộ cư dân thành phố ngầm khinh bỉ sao? Trước đây đại hạ chúng tôi cũng từng đối mặt với khó khăn lớn, thậm chí từng bị cho là một cuộc chiến nguy hiểm. Nhưng cho dù là nguy hiểm, chúng tôi cũng phải phản kháng, phải khiến bọn chúng biết đau. Nếu không bọn chúng sẽ mãi dẫm đạp lên đầu chúng ta. Tôi tin các người cũng không muốn cả đời phải làm nô lệ, càng không muốn cả đời để con cái mình sống trong bóng tối khổng lồ. Vì vậy các người phải đứng lên, giống như đại hạ chúng tôi vậy. Từng bị bắt nạt, nhưng chúng ta đã kiên trì được. Đại hạ ngày nay mới có thể đứng trên sân khấu thế giới, nói với các người cũng có thể đứng lên phản kháng. Anh coi đây là buộc diễn thuyết sao? Anh nhìn những người dưới khán đài kia đi, có ai để ý đến anh không? Đã đến lúc này rồi, đừng nghĩ đến việc giả vờ nữa. Nếu không tôi đảm bảo kết cục của các người sẽ thảm hơn bọn họ đấy. Đừng nói nhảm nữa, mau bắt đầu bỏ phiếu đi. Bùi Cương, nếu lần này chúng ta thật sự thất bại, chúng ta sẽ là tội nhân của dân tộc đại hạ. Bây giờ những gì chúng ta cần làm đều đã làm rồi. Bây giờ điều duy nhất có thể làm là chờ đợi. Nhất định sẽ có người đứng về phía chúng ta. Tất cả phiếu bầu ẩn danh của thành phố ngầm đã kết thúc. Bây giờ bắt đầu kiểm tra số phiếu bầu của kế hoạch trái đất lang thang do đại hạ đề xuất. Phiếu tán thành, phiếu phản đối. Bây giờ đã có hơn 10 phiếu phản đối rồi, số phiếu tán thành vẫn là không. Tôi thấy căn bản sẽ không có ai bỏ phiếu tán thành cho các người đâu, không sai. Tôi khuyên các người đó cứ bỏ cuộc đi. Các người chắc chắn sẽ thua thôi. Tôi khuyên các người hãy nhanh chóng ký hiệp ước với khu vực thấp để trở thành tỉnh phụ thuộc của họ đi. Cho đến bây giờ tất cả đều là phiếu phản đối. Đại hạ các người đã không còn cơ hội nữa rồi. Tuyệt đối sẽ không xuất hiện một phiếu tán thành nào đâu. Bỏ cuộc đi, đại hạ vẫn chưa kết thúc đâu.
Chắc chắn vẫn còn cơ hội. Anh đừng mơ mộng nữa. Cho dù là bỏ phiếu ẩn danh, cũng không ai dám bỏ phiếu cho các người đâu. Theo tôi thấy, nếu khôn ngoan thì các người hãy cút ngay đi, đừng làm mất mặt nữa. Chắc chắn vẫn sẽ có chuyển biến. Trên thế giới vẫn còn vô số đại diện yếu kém. Họ nhất định sẽ đứng về phía chúng ta. Có phiếu tán thành rồi kia. Ai dám bỏ phiếu tán thành cho đại hạ hả? Là muốn bị khu vực mễ chúng tôi san bằng sao? Chắc chắn là khu vực tư đã bỏ phiếu tán thành cho họ. Đại hạ bọn họ trước đây có mối quan hệ khá tốt với khu vực tư. Khu vực tư cũng luôn đứng về phía đại hạ. Phiếu này chắc chắn là do khu vực tư bỏ. Chẳng qua chỉ là sự giãy giụa cuối cùng mà thôi. Đây là bỏ phiếu ẩn danh mà. Biết đâu là một khu vực nào đó ở phía Tây đã không ưa các người từ lâu, nên bỏ phiếu tán thành. Bọn họ dám sao? Anh đừng vui mừng quá sớm. Đây cũng chỉ là một phiếu thôi, tôi dám cá. Phiếu này sẽ là phiếu tán thành duy nhất của các người. 10 phiếu. Có 10 phiếu tán thành rồi. Sao vẫn còn người bỏ phiếu cho đại hạ chứ? Đặc Phổ Tôn, đại hạ chúng tôi có một câu cổ ngữ gọi là làm nhiều điều bất nghĩa tự diệt. Việc đại hạ được chọn là xu thế tất yếu. Thật sự nghĩ rằng vài phiếu bầu là có thể giúp các người lật ngược tình thế sao? Cho dù tôi có tặng thêm cho các người mấy chục phiếu tán thành, các người cũng không thể thắng được. Tăng rồi. Phiếu phản đối tăng rồi. Tăng trở lại rồi. Còn xu thế tất yếu gì chứ? Các người có tư cách đó sao? Chi bằng bây giờ các người quỳ xuống đất, nhận Đặc Phổ Tôn làm ông nội đi. Nếu vậy, chúng tôi còn có thể để các người thua không quá thảm hại. Cả thế giới phương Tây đều nằm trong tay chúng tôi. Các người lấy gì mà đấu với chúng tôi? Tiếp sau các người cũng không thắng nổi đâu. Bùi Cương, cậu mau nhìn kia. Vượt rồi. Chúng ta vượt rồi. Bỏ phiếu ẩn danh đã kết thúc. Theo kết quả cuối cùng, đại hạ đã thắng với 231 phiếu tán thành. Kế hoạch trái đất lang thang do đại hạ đề xuất đã được chọn thành công. Thắng rồi. Chúng ta thắng rồi. Sao có thể như vậy được? Tất cả phiếu bầu đều nằm trong tay chúng tôi. Bọn họ căn bản không thể được chọn. Chắc chắn có kẻ giở trò ở đây. Tôi yêu cầu công khai các khu vực đã bỏ phiếu tán thành. Tôi muốn xem thử rốt cuộc là những khu vực nào dám bỏ phiếu tán thành cho đại hạ. Đặc Phổ Tôn, Phát Kim Tú, đây là bỏ phiếu ẩn danh mà. Các người có tư cách gì mà yêu cầu công khai các khu vực bỏ phiếu? Sở dĩ chúng tôi đề xuất bỏ phiếu ẩn danh chính là để ngăn chặn các khu vực khác bị áp bức. Các người đang xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của các khu vực khác. Hợp pháp sao? Tôi thấy đây là đại hạ các người đang giở trò thì có. Anh cứ khăng khăng ngăn cản tôi kiểm phiếu. Điều này chính xác cho thấy trong lòng anh có quỷ. Các người chắc chắn đã gian lận rồi. Cái gì mà bỏ phiếu ẩn danh? Đều là âm mưu quỷ quyệt của đại hạ các người thôi. Cậu có bằng chứng gì để chứng minh đại hạ chúng tôi gian lận? Đại hạ chúng tôi là một quốc gia lễ nghĩa. Dù có thua cũng phải thua một cách quang minh chính đại, không bao giờ giống như khu vực mễ các người lén lút giở trò sau lưng. Đại hạ các người thắng, đó chính là bằng chứng lớn nhất. Nếu không phải các người gian lận, các người căn bản không thể thắng được. Nếu không thì sao anh lại từ chối công khai các khu vực bỏ phiếu? Cả thế giới ai mà không biết đại hạ các người là đáng ghét nhất. Họ thường xuyên đánh cắp văn hóa của khu vực Kim Chi chúng tôi. Giờ đây lại công khai gian lận tại liên minh. Vì vậy tôi yêu cầu lập tức công khai các khu vực bỏ phiếu. Điều này không công bằng. Các người liên kết lại để kiểm soát việc bỏ phiếu. Những chuyện ghê tởm như vậy mà cũng làm được. Hiện tại đại hạ chúng tôi thắng là quang minh chính đại. Các người có tư cách gì mà nghi ngờ? Nếu anh nói quang minh chính đại, vậy thì hãy quang minh chính đại thực hiện một cuộc bỏ phiếu công khai nữa đi. Bây giờ tôi muốn xem thử ai còn dám bỏ phiếu cho đại hạ các người. Ai cho rằng kế hoạch trái đất lang thang của đại hạ nên được chọn thì giơ tay. Tôi biết ngay mà.
Đại hạ chắc chắn đã gian lận rồi. Cô xem kìa, bây giờ không một ai bỏ phiếu cho bọn họ, làm sao bọn họ có thể thắng được chứ? Vậy thì chắc chắn là gian lận rồi. Cậu vậy mà còn dám bỏ phiếu cho đại hạ? Chẳng lẽ các người lại muốn trở thành tỉnh phụ thuộc của khu vực Mễ chúng tôi sao? Tôi tán thành kế hoạch của đại hạ. Tôi cũng tán thành kế hoạch trái đất lang thang của đại hạ. Tôi cũng tán thành. Điên rồi. Tôi thấy các người là không muốn sống nữa rồi. Cẩn thận, khu vực Mễ sẽ san bằng các người đấy. Đám người ngu ngốc này. Tất cả các người mau bỏ tay xuống cho tôi. Dám công khai dẫn đầu chống lại khu vực Mễ, chống lại chúng tôi. Chẳng lẽ các người muốn bị dạy dỗ sao? Nếu chúng tôi sợ thì đã không đứng ra rồi. Mấy chục năm trước, nơi chúng tôi ở chỉ là một bãi rác, không ai quan tâm. Chỉ có đại hạ đã chia tay giúp đỡ chúng tôi. Chính là họ đã xây dựng đường sắt trong khu vực của chúng tôi, thúc đẩy kinh tế cho chúng tôi. Trong thời điểm quan trọng này, làm sao chúng tôi có thể bỏ mặc đại hạ được chứ? Cho dù khu vực Mễ của các vị là cường quốc số 1 thế giới thì sao? Tôi từng ở đại hạ học được một câu cổ ngữ gọi là lòng người đồng lòng, Thái Sơn cũng rời. Khu vực Mễ của các vị chính là ngọn núi lớn đó. Chỉ cần chúng tôi đoàn kết lại thì không có việc gì chúng tôi không làm được. Thưa ngài Tổng Thư ký, bây giờ có thể xác nhận cuộc bỏ phiếu ẩn danh vừa rồi có tính xác thực rồi chứ? Xin ngài hãy công bố lại kết quả. Chúc mừng đại hạ. Kế hoạch trái đất lang thang chính thức được chọn. Chúc mừng đại hạ. Khốn kiếp. Cảm ơn mọi người. Nhờ có mọi người cứ yên tâm. Chỉ cần có đại hạ chúng tôi ở đây, khu vực Mễ sẽ không dám động đến một sợi tóc của mọi người. Đừng vội mừng. Các người chỉ là kế hoạch được chọn thôi. Còn có thực hiện được hay không thì chưa chắc đâu. Ông cứ yên tâm. Tôi nhất định sẽ cho ông tận mắt chứng kiến kế hoạch trái đất lang thang được thực hiện. 17 năm sau, quảng trường dưới lòng đất. Thời gian 17 năm, chúng tôi đã hoàn thành 3.000 lõi động cơ. Hôm nay là ngày tất cả các lõi động cơ Helium 3 được hoàn thành xây dựng. Kể từ hôm nay, chúng ta sẽ chính thức bắt đầu tăng tốc bằng hiệu ứng súng cao su trọng lực. Giai đoạn tăng tốc thứ nhất, năm 2134, trái đất tăng tốc quanh mặt trời trong 10 năm. Giai đoạn tăng tốc thứ hai, năm 2144, trái đất đi qua và quay quanh sao Mộc, hoàn thành việc tăng tốc cuối cùng. Tại thời điểm mang ý nghĩa quan trọng này, xin cho phép tôi trân trọng tuyên bố với mỗi người trên toàn thế giới, kế hoạch trái đất lang thang chính thức khởi động. Điều này có nghĩa là toàn nhân loại sẽ bắt đầu một hành trình dài, du hành vũ trụ